Đây là con kinh của miền Tây. Thì ở trong đồng hẹp, đồng nhỏ nhỏ như vậy các bạn, thì máy cắt muốn vào cắt thì phải đi qua những con kinh nhỏ. Thì những cái con kinh nhỏ này nó tương đối nó cũng hơi cạn các bạn, nó hơi cạn cho nên tẹt không có vào được, cho nên phải bắt cầu qua các bạn. Thì bắt cầu sắt nha. Đây là sắt V, sắt U, sắt U nha các bạn. 2 cây cặp lại. Cái này nguyên một cây luôn nha các bạn, nguyên một cây luôn nè, nguyên cây dài nguyên nha. Cây này hình như 6 mét hay gì đó các bạn, nguyên cây. Bắt lên cho máy chạy qua cắt cái đồng bên đây. ơi, cậu ơi, cậu ở chỗ ai vậy? Buộc lại đưa kéo quay lại. Chúng anh bảo hộ chúng anh chứ bỏ sao rồi chúng anh. Rồi mà buông ra cái đó không có ấy đâu mà là coi cái này nè. Cái giò ra, lấy bằng giò ra. Không có giật cái này không? Đây lại buộc cái này nè. Lọt kiếm cây chim nó lọt kiếm cây chim lọt áo ra đó lọt.
Bắt cây cầu này qua kênh này. Đi tới cây cầu kìa. Không được phụ vợ luôn á. Một nè, rồi, anh để dây sau được cái dây sao đẩy? Lấy cái dây đẩy sao được? Một đây. Đó hả? Làm thế nào? Lấy cái họ mà cái đầu mới đẩy một con cái giò nó cầm quá cái. Đó luôn. Giò ra đấy rồi á. Dạ dạ dạ. Dở lên, dở lên. Đó luôn. Nè. Rồi, qua đây nhắc đầu này qua. Rồi, để đi em dở đây, để cây lên, để cây kia qua cái hai cái vậy. Rồi nấu 7 tấm tô đi mấy con đây quá nè. Mày dính cái gì con tay à của hồn. Quay xuống rồi, quay xuống rồi. Rồi. Đây. Khoan đi, khoan tôi cái rồi. Khoan nha. Rồi. Đi. Đi. Được không? Đi. Qua bển của ổng luôn. Đi. Để xuyên qua bắt bển nó bắt vậy chạy bắt con đi. Rồi. Nương đi kêu Nương tao qua phụ cho rồi về cậu đó bây giờ đây nha giờ từ đâu qua đây em giờ tôi qua đây nè qua hiêm người đây tìm qua năm sáu bên kia qua không gì đâu cậu rồi kéo qua đi. Có chừng cái giò nó bật tới xuống á. Được rồi. Dời cây này qua bên kia miếng nè. Kết bạn tí đi cho nó sập bao bao đây. Đẩy mũ ra. Rồi. Nè giờ qua đây qua miếng nè. Giờ qua miếng mới được. Rồi, ở bên đó qua luôn. Đâu được à. Qua máy đi. Ai đưa tôi chạy máu cho. Ôi bà ơi, đụng để cho nó qua cầu đi mày ơi. Má gì. Ơi, dục đi. Quay phim cái gì quay bà Long. Quay video lên gì vậy? Làm YouTube mà. Hả? Làm YouTube mà.